dán ly để cho mọi người có thể khi mà nhận được cái ly á, nó sẽ ở nhiệt độ ấm. Thì lý do mà tại sao ấm á, là bởi vì mình là muốn cho hương có thể lên tốt nhất có thể là một. Cái thứ hai nữa là những nguyên vật liệu mình sử dụng á, nó có liên quan tới lên men. Thì khi á, mà ở nhiệt độ ấm á, thì nó sẽ khiến cho cái cảm giác vòng nguyện là body nó dày hơn, nó sóng sánh hơn. Và đặc biệt nữa là cái hương nó sẽ dễ được diffuse, là được lan tỏa, bốc hơi lên cho mọi người dễ cảm nhận. Thì trong concept của mình thực ra là mình phục vụ trong ly champagne. Thì do giới hạn số người nên mình xin phép được phục vụ ly giấy, nên có thể là trong quá trình trải nghiệm mọi người sẽ có một tí cản trở. Thì cà phê mình sử dụng đó là hạt blend 60% hạt natural của anh Hùng Farm lên men yếm khí, và 40% hạt wash Catimor của anh Dũng. Thì mình sẽ lên men với lại men Oro. Thì mình là đã đi với lại anh Hùng và anh Dũng rất là lâu, và mình đã tham gia trong cái không phải là tham gia trực tiếp làm, mà là mình dõi theo và mình tham gia một phần nhỏ ở trong cái quá trình mà mình lên men cà phê và làm sao nâng cấp được chính những mẻ cà phê Catimor của mình. Thì mình lên men và mình thấy thật ra đối với lên men á, cái quan trọng nhất là làm sao mình tạo được một cái điều kiện lên men và mình kiểm soát được cái môi trường đó để khiến cho cái kết quả lên men nó đúng như ý của mình. Bởi vì khi mà mọi người lên men á, thành giấm, thì khi mọi người muốn làm thực phẩm mình lên men thành giấm mình vẫn ăn được. Nhưng đối với cà phê á, thì mọi người sẽ thấy mình coi giấm như là defect. Thì quan trọng không phải sản phẩm lên men của mình là lên men quá, là over ferment hay là under ferment, mà quan trọng đó là cái mục đích, cái sản phẩm cuối cùng của mình á, là mình muốn đạt được độ chua, độ pH, flavor, body texture như thế nào, và mình sẽ kiểm soát cái môi trường lên men cũng như là nuôi dưỡng cái sự sống của con vi sinh vật ở trong cái bể lên men của mình. Thì đó là lý do tại sao mà mình cũng sẽ chọn fermentation làm cái nền cho cái món signature của mình. Thì cái nguyên liệu đầu tiên chắc chắn sẽ là espresso. Thì tiếp theo nữa là espresso của mình nó sẽ có taste note là plum, orange, cocoa nib, medium silky body, với lại là aftertaste của chocolate rất là đặc trưng của Catimor. Thì mình sẽ sử dụng nguyên liệu hai nguyên liệu đến từ lên men. Một đó là lactic fermentation. Thì lactic fermentation là lên men không có oxy. Thì mình sẽ dùng mảng cầu, thứ nhất là để tăng cái hương vị tropical fruit của mình lên, và cái thứ hai nữa, mảng cầu sau khi mà mình lên men á, nó sẽ có một nốt floral màu trắng. Thì mình lên men lacto bằng cách là mình sẽ làm da ua. Mình lấy sữa Meiji màu đỏ, cái mình mua men về mình làm da ua, sau đó là mình sẽ lấy cái da ua đó mình tách cái nước đó ra. Thì cái phần màu trắng đặc đó mọi người hay coi đó là Greek yogurt á, thì mình ăn. Còn cái phần nước whey á, màu trắng trắng trong trong á, thì mới mình dùng để làm cà phê. Thì cái nước đó đang ở đây, thì mình sẽ rót cho mọi người thấy cái màu của nó. Đây. Thì cái phần nước này á, thì mọi người cũng biết á, là ở trong cà phê mọi người rất là thích lactic. Bởi vì lactic á, là nổi tiếng với lại cái cảm giác vòng miệng siêu creamy. Và khi mà mình sử dụng cái lactic này, ngoài cái việc là mình lên men lacto với lại mảng cầu, thì mình sẽ cũng cho trực tiếp vào trong cà phê để khiến cho cà phê nó có một cái nốt rất là creamy mà các nguyên liệu khác sẽ không có được, mà nó rất là tự nhiên. Cho nên là mình sẽ cho cái nước whey này trước. Xong nước whey này xong á, thì sẽ tới mảng cầu lên men lacto. Thì mình làm cái này bằng cách là lấy cái nước whey hồi nãy mình trộn với lại thịt mảng cầu, mình hút chân không, mình lên men ở nhiệt độ 20 độ C. Thì thời gian lên men sẽ 30 cho đến 3 đến 4 ngày, tùy theo cái độ lên men, cái nhiệt độ của ngày hôm đó, và thậm chí cái độ ngọt của trái mảng cầu, mà nó sẽ khiến cho quá trình lên men nhanh hay chậm. Thì thông thường là tới ngày thi là mình mới cắt ra và mình sẽ thấy cái mẻ nào được mình mang đi thi. Sau đó cái thứ hai mà mình sử dụng nó chính là acetic acid fermentation. Thì acetic acid fermentation nói luôn đây là mình lên men giấm á. Thì đối với mình á, là giấm là một trong những nguyên vật liệu nó có cái hương cực kỳ mạnh mẽ, cái body của nó rất là mạnh mẽ, giống như mình chỉ cần ăn cũng giấm thôi mình sẽ bị sốc. Thì mình mới nghĩ là để enhance cái flavor của cà phê mình lên á, thì một trong những cách mà mình muốn sử dụng là ít nguyên vật liệu nhưng mà cái hương nó phải đủ mạnh để nó không cho mình bị mất cái balance của cà phê và nguyên vật liệu. Nên mình sẽ dùng acetic fermentation dành cho thơm. Là mình sẽ lấy thơm á, cái mình rửa sơ, mình cắt thành những cái hạt nhỏ, xong mình sẽ bỏ 400g thơm với lại 200g đường vàng với lại 100g nước. Thì mình sẽ lắc cho tan, rồi mình lấy một cái màng bọc mình bọc hở trên, tại vì acetic sẽ cần có oxy để nó có thể lên men. Thì thế là mình sẽ bọc cái đó lại lên men nhiệt độ phòng trong vòng khoảng 20 ngày. Cho nên cái lúc mà mình chịu nộp đơn đăng ký là mình đi lên men luôn rồi. Thì chưa biết là được hay không, chưa biết được hay không, nhưng mà tại vì ở nhà ăn salad với giấm thơm thì mình nghĩ là hy vọng nó work. Thì mình cứ lên men đại, khi nào kết hợp ra được hay không thì mình tính tiếp.
Thì thế là mình mới lên men 20 ngày. Thì mình xong á thì mình sẽ bắt đầu mình lọc nó bỏ đi thì mình sẽ được cái giống thơm này. Một là mình ăn salad, hay là mình pha nước uống, và mình hôm nay mình sử dụng để trộn với cà phê. Thì giống á nó có hương vị rất là mạnh, nên mình chỉ cần khoảng 10 đến 15 gram cho tổng cộng là 8 shot của mình. Thì cái này á, một là nó sẽ đẩy cái nốt orange với lại những cái hương vàng vàng ở trong cái cà phê của mình lên, và cái thứ hai khi cái này kết hợp với mảng cầu nó ra mùi peach hoặc apricot, thì đây là lý do mình xài để mà mình có thể lên được cái flavor mới. Rồi tiếp theo nữa là cái nguyên liệu mà mình sử dụng đó là cacao nib, mình ngâm với lại nước dừa. Là cacao nib này mình sẽ ngâm 16 gram với lại 100 gram nước dừa để khoảng 2 tiếng đồng hồ. Thì lý do là trong cà phê của mình có cacao, mình muốn enhance nốt cacao lên, với lại là mình sẽ làm giảm cái độ đậm của espresso để mọi người thấy cái aroma nó sẽ được, ý là open up flavor. Tại vì nếu như nó đặc quá mình sẽ không cảm nhận được. Mình sẽ thấy ấm. Thì bây giờ mình sẽ rồi, thì đối với lại các nguyên vật liệu này á, mình sẽ dùng để giảm cái độ đậm của espresso lại. Rồi, một cái nguyên liệu cuối cùng mà mình sử dụng đó là khoáng hòa tan. Tại vì như mọi người thấy đó là những cái nguyên vật liệu mà mình sử dụng nó lên men rất là nhiều, thì nó sẽ có liên quan tới lại axit. Thì cái hàm lượng axit ở trong cà phê của mình nó sẽ rất là cao, thậm chí là nó có thể sẽ không harmonize với nhau. Mặc dù lactic thì nó sẽ rất là béo, acetic của nó sẽ rất là thơm, thậm chí là body nó rất dày. Nhưng mà mình vẫn nghĩ là để mà có một cái độ cân bằng hoàn hảo thì mình sẽ cố ý mình đẩy, một là body của cà phê, hai là sweetness, và ba khiến cho mọi thứ nó hòa quyện với nhau. Thì đây là hỗn hợp khoáng hòa tan bao gồm calcium với magnesium. Thì cứ một shot mình sẽ cho 3 giọt. 1, 2, 3. Mình có thể tìm trong lúc mà rồi 4 shot rồi. Calcium với magnesium á, thì cái này mình có thể hiểu là nước cứng. Thì nước cứng á, mình sẽ đẩy được body sweetness của cà phê lên rất là nhiều, thậm chí sẽ khiến cho mọi thứ nó harmonize hơn. Thì cho nên là mình sẽ sử dụng để khiến cho mọi thứ hài hòa hơn một xíu. Thì bây giờ mình còn nguyên liệu cuối cùng. Thì đối với lại món này á, mọi người sẽ uống ấm, mọi người bây giờ mình sẽ bắt đầu phục vụ. Dạ xin cái ống nước sôi. Chén này một xíu nữa, nó hơi nặng. Thì thật ra trong cái lúc mà làm món này mình cũng có nhiều vấn đề phân vân lắm. Tại vì thực ra là trong nốt cà phê của mình sẽ có ổi nữa. Thì để mà lên nốt ổi á, thì mình sẽ ngâm cái hàm lượng là cacao nib ở trong cái thì thật ra muốn nâng nốt ổi lên thì mình sẽ nâng cái lượng cacao nib ở trong cái hỗn hợp là coconut water với lại cái coco nib của mình. Nhưng mà mình lại nghĩ nó hơi nặng nề, cho nên là mình sẽ cố ý làm tông sáng hơn, dựa vào cái giống thơm với lại cái mảng cầu lên men để cho mọi người cảm thấy nó sáng sủa. Tại vì thực ra là gu cá nhân của mình là một chút sáng, nhưng mà nó sẽ hơi, đối với lại bạn điểm của chính bản thân mình thì giám khảo sẽ đánh giá nó hơi mất synergy, là độ hòa hợp giữa cà phê với lại cái nguyên vật liệu của mình. Thì hiện tại là mình đã cố ý làm cho nó đậm đặc hơn một xíu để mọi người có thể thấy được cái espresso. Nên so với lại các món thức uống thông thường mọi người thấy là cái vị ngọt ở trong những nguyên vật liệu sẽ rất là thấp. Nên đối với là một số bạn nhân viên của mình á, mọi người sẽ hơi bị giật mình, nên mọi người cần phải bắt đầu.